approve of them around 7 member. Now they are hiking cho me. Anh chị ơi, anh chị nhìn lên cái vách đá ở bên tay phải anh chị á, là có một đàn vọc ấy, nó đang di chuyển đi tìm kiếm thức ăn buổi sáng đấy. Thấy chưa ạ? Đây đây đây, cái đàn này. Would you like to see them? Yeah.